team eo bánh mì thì giơ tay và comment cho Na một câu nhé. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với chuyên mục hỏi và đáp Q&A cùng với Na. Và hôm nay Na sẽ trả lời câu hỏi làm thế nào để khắc phục được tạng người eo bánh mì nhá. Tạng người eo bánh mì là những cái bạn mà cơ thể có giảm bao nhiêu cân đi chăng nữa thì cái vùng bụng của bạn ấy sẽ luôn luôn dày này, tích mỡ nhiều ở vùng bụng này, gần như không có eo luôn, nó sẽ là thẳng từ trên xuống dưới, nhiều mỡ ở vùng lưng. Cái này nó là do cái cấu tạo cơ thể của mỗi người thôi các bạn ạ. Mình lấy ví dụ người gần mình nhất là Sarah nhé. Sarah tập rất là nặng luôn, rất là trâu, rất là lean, có nghĩa là cơ thể của Sarah rất là nhiều cơ, nhưng mà chưa bao giờ mình thấy Sarah có thắt eo cả, mà cái eo của Sarah luôn thẳng từ trên xuống dưới. Và có một lần mình có để ý ấy, thì cái rãnh lưng của Sarah nó cũng không sâu. Thì Nam mới bảo là ê, tại sao em tập nhiều như thế mà rãnh lưng của em nó lại không sâu như vậy? Thì Sarah bảo là tại vì là vùng lưng của em nó tích mỡ nhiều hơn của chị. Thế nên là khi tập dù tập đến mấy chăng nữa thì cái rãnh lưng này nó cũng không sâu được như vậy. Đấy, thì Na nhận ra rằng là đấy chính là đặc điểm của những cái bạn mà có eo bánh mì. Ai là team eo bánh mì thì giơ tay và comment cho Na một câu nhá. Na thấy là dù là eo bánh mì hay là đồng hồ cát thì chúng ta cũng có những ưu điểm và nhược điểm riêng của mỗi một cái cơ thể. Vì cái cơ thể của chúng ta nó được cấu tạo là sinh ra bởi cái hệ gen của mình rồi, nên là mỗi bạn sẽ có một cái kiểu cấu trúc hình dạng cơ thể khác nhau. Mình là một cái bánh mì thì khi giảm cân đi nó sẽ là một cái bánh mì nhỏ hơn và săn hơn, cứng hơn, nhìn trông săn chắc hơn, chứ nó không thể nào mà từ cái bánh mì mà nó lại biến thành cái đồng hồ cát hay nó lại phình ra thành cái quả táo được, đúng không? Có nghĩa là hình dạng mình nó là như thế nào thì khi mình to ra, mình nhỏ lại, trông nó sẽ vẫn là cái kiểu như thế. Tất nhiên là khi mà mình tập thì nó sẽ cải thiện. Một cái eo bánh mì nếu tích mỡ thì nó sẽ tích rất nhiều. Nên nếu các bạn mà chịu khó tập luyện và ăn ít clean ấy, nó sẽ luôn luôn là giảm phần eo và bụng rất là nhiều luôn. Tuy nhiên là dù giảm như thế nào chăng nữa thì chỗ này này nó sẽ luôn luôn thẳng. Lý do là do cái waist hip ratio của mình, nó là cái tỷ lệ giữa vòng eo và xương hông của chúng ta không nhỏ. Nó hoàn toàn là do cái cấu trúc ở phía bên trong này của mình. Rồi xuống đến đây thì nếu mà bạn muốn có cái eo trông nó rõ thì cái phần hông này của bạn nó phải to. Có nghĩa là cái cấu trúc xương hông này của các bạn nó phải rộng sang hai bên thì trông các bạn nó sẽ rõ cái vùng eo hơn. Còn ví dụ như Na chẳng hạn nhá, là người mình cũng không phải eo bánh mì nhưng mà nó cũng chẳng có eo nhiều lắm, thì kể cả tập bao nhiêu chăng nữa thì nó cũng sẽ vẫn là như vậy thôi. Cái phương pháp tập luyện với những cái bạn có eo bánh mì ấy, mọi người tập đều toàn thân và tập xen kẽ giữa strength và cardio giống như là trong lịch tháng mà mình hướng dẫn. Và các bạn không nên tập trung vào việc tập bụng để giảm mỡ bụng. Cái việc tập cơ bụng ấy, nó sẽ làm dày cái lớp cơ này lên thì trông bụng của các bạn nó sẽ càng thô. Mình up những cái bài tập bụng lên trên mạng nhưng không phải là ai cũng tập những cái bài đấy và cũng sẽ đạt được cái hiệu quả trông thấy đâu. Nó là tùy từng người nha. Những cái bạn nào mà eo bánh mì ấy thì nên tập trung vào tập toàn thân. Khi các bạn tập toàn thân ấy thì các bạn cũng sẽ giảm mỡ toàn thân và tập trung chú trọng tập cái phần cơ lõi. Và nếu mà có thời gian nhá, các bạn dành nhiều thời gian hơn để tập Pilates và tập cơ lõi. Vì khi tập Pilates và tập cơ lõi nó sẽ làm cho cái eo này của chúng mình này nó thắt lại, bởi vì chúng mình tập trung vào tập cái phần transverse và core, có nghĩa là cơ lõi, cơ trọng tâm, cơ bụng ngang, chứ mình không tập rectus. Nếu như mà tập theo những cái bài mà chuyên tập bụng ở trên mạng của Na thì Na thường là dạy rất là nhiều bài rectus. Nó dành là để kiểu mình lên cái phần cơ dọc bụng này, nó sẽ hiện lên cái phần cơ này nhiều nhất. Nhưng mà nếu các bạn muốn cải thiện cái tỷ lệ chỗ này thì với kinh nghiệm tập luyện lâu năm của Na thấy tập Pilates và tập cơ trọng tâm là chuẩn nhất. Nhưng mà các bạn đừng có mà dành hết thời gian tập luyện của mình chỉ để tập những cái đấy. Bởi vì tập cơ trọng tâm và tập bụng ấy, nó là cái nhóm cơ nhỏ nên nó sẽ đốt rất nhiều nó sẽ đốt rất là ít calo. Mọi người phải tập trung tập toàn thân, một ngày strength, một ngày cardio. Cái cardio thì nó đốt calo đúng không? Còn cơ thì nó làm săn chắc cơ thể đúng không? Nên luôn luôn phải kết hợp hai cái đấy để mình có thể giảm mỡ được. Và ngoài ra thì cuối mỗi buổi hãy dành ít nhất là từ 10 đến 15 phút để tập thêm phần cơ trọng tâm, phần core, và hoặc là chọn những cái bài tập Pilates kéo dài từ 15 đến 20 phút nữa là chuẩn chỉnh. Cái phần này của mình nó rất là dày nên mình đảm bảo với mọi người là mọi người chính là cái kiểu người mà cần phải thay đổi chế độ ăn và ăn chuẩn chỉnh nhất.
quá calo vài bữa thôi, các bạn sẽ thấy cái bụng các bạn nó trương lên, nó to và nó dày lên ngay lập tức. Các bạn hãy kéo lên trên YouTube xem kỹ cái video Eat Clean của Na. Na nghĩ là nếu các bạn đã follow Na đến thời điểm này rồi, chắc chắn là ăn như thế nào, tính TDEE ra làm sao cho nó phù hợp với lượng calo của mình, các bạn thừa biết, chẳng qua là các bạn có muốn làm hay không thôi. Cái việc ăn Eat Clean này nó hoàn toàn phụ thuộc vào độ kỷ luật của mình và cái tiêu chuẩn mà bạn muốn đối với bản thân mình. Nếu bạn eo bánh mì chỉ than thở với nó mà bạn không có một cái hành động hay một cái kỷ luật hoặc một kế hoạch gì cho bản thân để mình cắt giảm lượng mỡ, để thay đổi cái eo bánh mì đấy, thì bạn hãy yêu luôn cái eo bánh mì của mình. Còn nếu mà các bạn đã đặt ra mục tiêu, đặt ra kế hoạch rồi thì bắt đầu ngay thôi. Và nếu mà các bạn thành công ấy, sẽ không có một cái thắt eo hay một thân hình đồng hồ cát đẹp như những chị ở trên mạng, nhưng mà cái bụng của bạn trông nó sẽ rất là khác so với bạn của lúc đầu. Nó có thể thẳng đuột và dày, nhưng mà trông nó sẽ không có mỡ nữa, nhìn nó sẽ săn chắc. Nói chung mình sẽ để cái ảnh của Sarah ở đây để cho mọi người xem thành công của một người eo bánh mì là trông nó như thế nào. Nếu như các bạn vẫn còn chưa biết cụ thể làm nào, các bạn có thể liên hệ tới Inspire Online Coach, là khóa tập luyện trực tuyến cá nhân với những huấn luyện viên của Inspire Boutique Fitness do Hana và Sarah Trần đào tạo.